đây có cái gì, có cái máy đây này. Ui, có cái máy rồi. Cháy rồi. Các bạn, còn cái máy này cháy rồi. Máy này cháy hỏng hết rồi. Lên nhận được cái máy. Tôi ra cái máy này không biết máy gì. Vâng, để cháu xem. Cái này một máy phát điện không ạ? Cháy hết rồi ạ. Đang cháy vào cái Lửa điện. cháy to quá. Một cái gì kìa. Vâng, cháu đi xem. Có bán không ạ? Có. Ô, cháu bê đấy. Máy nó hơi nặng. Ông để tạm bên đây. Ông bán bao nhiêu ạ? Mà 200. Được rồi ông ạ. Đây cháu gửi tiền ông nhé. Ông nhớ mình chưa? Lừa sao ạ? Vâng, cháu cũng đi về luôn em ạ.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ